Riêng hôm nay anh sẽ cho chú ăn thưởng thức cái món gọi là gầu bò nhúng lá giang. Gầu bò nhúng lá giang. Cái miếng gầu này này là mình lấy từ cái mạng sườn non của con bò á. Dạ. Đó là một cái món gọi là trên con bò nó chỉ có hai cái ve sườn của nó chỉ có hai cái cục thịt này thôi, hai cái cục mỡ gầu này thôi. Đó. Và cái nguyên liệu của nó hôm nay gồm thứ nhất lá giang này, hành tươi này, rồi rau ngò, gọi là ngoài Bắc thì gọi là rau mùi á. Rau này gò gai á. Trong này gọi, trong miền Nam gọi là ngò gai. Còn đây là rau ngổ, ngoài Bắc thì gọi là rau ngổ, trong này gọi là ngò ôm á. Ngò ôm. Còn đây là rau thì là này. Còn cà chua, rồi tỏi, ớt, gừng. Đấy, một chút tiêu, rồi nhưng đặc biệt không thể thiếu được cái món này gọi là món chao. Ngon hay không nó sẽ quyết định ở cái hương vị của nó là món chao. Và bây giờ ta bóc tỏi ra trước đi. Mình bóc tỏi ra. Mình sẽ bóc. Đó, tỏi là mình đập này xong rồi mình sẽ chóc cái vỏ ra. Xong mình sẽ lấy cái vỏ đi. Đó. Nói chung nó cũng đơn giản thôi, nó chả có không có gì để mà mình phải phức tạp nhiều. Tỏi này ra chưa? Gừng. Món này là gừng. Mình sẽ đập ra một ít gừng này. Cà chua phải thái mỏng. Cà chua thái mỏng này khi mình xào này, mình làm cái nước nèo là mình phải dầm nó nhuyễn ra chứ không có để cả miếng. Xả là phải vặn anh. Bây giờ anh sẽ bật bếp để cho nó khô cái ấy để rồi đổ cái dầu vào. Cái dầu này nên nhớ nhé, các cái món này ấy, mình phải lên nhớ là một câu là cho ít dầu ăn thôi. Sẽ cho tỏi, gừng, ơi nó đổ. Mình sẽ cho một chút xả. Mình sẽ phi nó thơm lên. Chờ cho nó thơm lên. Tương với vàng vào, mình sẽ cho món cà chua. Rồi cà chua mà muốn cho nó nhanh nó dừ ra thì mình sẽ cho một ít muối. Thêm một ít muối là cà chua dừ rồi ha. Cho vào một ít muối. Ít thôi, đừng có nhiều quá, bởi vì cái chao của mình thường thường nó đã mặn rồi. Tí nữa còn ăn cái chao nữa không? Tí nữa còn cho thêm cái chao nữa. Chao bắt. Bây giờ mình sẽ bỏ một ít nước chao. Chao thì gồm có, nói chung là mình cứ bỏ tự nhiên đi. Ai ăn mặn thì bỏ thêm mặn, mà ai ăn vừa vừa thì bỏ vừa thôi. Nhưng mà chủ yếu cái hương vị chao này nó phải cho nó đủ lượng chao một chút xíu. Món này là phải có chao đúng không? Món này là phải có chao, nếu mà không có chao là không ăn được. Thơm quá, đứng đây nghe người thấy mùi. Thơm.
Đó, bắt đầu đã thơm rồi. Và mình sẽ đảo đều lên đây. Và khi nào cho nó dừ làm lửa to lên chút. Thấy thơm chưa? Thơm. Đứng đây nghe thơm. Ướt lên thái nhỏ. Rồi. Giờ mình sẽ đổ nước vào. Đổ nước lọc vào hả? Đổ nước lọc vào. Đó, đổ nước lọc vô nè. Thì tùy thôi. Tùy, ví dụ mình ăn với bún hoặc ăn với cơm cũng được, món ăn với cơm cũng được. Nếu mà món này mà ngồi ăn nhậu nó là tuyệt vời, đỉnh. Nhậu cái món này là phải nhậu mới lại gì chú biết không? Uống cái gì cơ? Đừng uống bia, rượu. Được. Pháp Luân Công hả? Hay là gì? Quên cái gì đó. Mà rượu này Amacong thì là tuyệt vời nhất. Amacong. Đúng rồi. Khi chờ đợi nước lèo được, mình sẽ thái gầu bò. Hôm nay đi chợ mua được miếng đã gì đâu. Đây là gầu bò nhé các bạn. Gầu vàng hả, đúng không? Hay là gầu trắng? Gầu vàng đó. Gầu vàng. Không, ở trên con bò đây. Tùy đúng không? Tùy chỗ đúng không? Tùy theo từng con bò. Có con thì nó vàng và có con thì nó sẽ hơi nhợt tí. Đó, bây giờ mình sẽ thái ra rồi sẽ ướp gia vị vào. Chỉ có vậy thôi. Ăn với lại nước chao. Đúng không? Khi ăn đến đâu mình sẽ nhúng đến đấy. Đấy. Mình chứ không phải là mình nấu vô đúng không? Thả đâu hết này. Cái thịt bò mình phải thái hơi ngang ra một chút nhé. Cái gầu bò này. Đó, thái hơi mỏng nhé. Nếu mà thái thì đừng có mỏng quá là ăn nhúng nên là ăn cái thịt nó không có ngọt. Bây giờ anh sẽ ướp tỏi này. Và nước tỏi. Ướp vô cái bò mới thái đúng không? Đúng rồi, ướp vô cái thịt bò, cái mỡ gầu này. Cái này gọi là mỡ gầu nhé, chứ không phải là cái thịt bò của con bò đâu. Cái mỡ của con bò, vạn sườn con bò. Trời nhỉ. Gừng. Tỏi, gừng. Ướp vô nha các bạn. Ướp vô cái thịt bò nãy mình thái. Ướp vô. Ướp rồi tí nữa ăn là nhúng vô đúng không? Đúng rồi. Ăn tới đâu nhúng cái đó. Ăn tới đâu nhúng nó. Khi mình ướp nhá, bắt đầu mình sẽ gồm có gừng này. Đó. Rồi sẽ cho một chút hạt tiêu. Hạt tiêu. Ít thôi. Hạt tiêu nha các bạn. Rồi sẽ cho một chút bột ngọt. Ở trong miền Nam này gọi là bột ngọt nhé. Ngoài Bắc gọi mì chính nhé. Và trong khi đó phải có thêm chao nữa. Ướp thêm chao. Món này đúng rồi. Món này chủ yếu là chao. Không có chao là không có món này. Ướp cho một chút chao. Ngon quá. Thơm, mùi chao thơm. Thơm chứ. Cái hương vị của chao này rất là thơm. Cái nồi nước dùng bắt đầu sôi rồi các bạn. Sôi rồi. Trộn lên hả anh? Phải trộn đều lên. Đó. Mình phải đảo đều lên. Đảo cho nó đều lên cho nó thấm đều. Thấm đều vào các cái miếng mỡ. Có một ít chao vào cái mỡ bò nó sẽ, cái mỡ gầu bò nó sẽ vàng lên một chút. Nó tạo cái màu là mình nhìn thấy nó cũng rất là bắt mắt. Hôm nay hai anh em đi chợ mua hơi nhiều. Này khoảng 6 người ăn được ha.
Cái này khoảng cỡ 5 đến 6 người ăn. Cái này á, các bạn phải nhớ nhá, khi ăn á, thì mình ăn bình thường thôi, nhưng mà phải có rượu nhá. Rượu nó phải ăn mới công nhá. Để ăn vào nó mới công. Đúng rồi. Xong mới cảm giác nó công. Thêm đường vào nước lèo. Đường. Nhưng các bạn nhớ nhá, để cho nó sôi nên rồi mới cho đường cho. Rồi bột ngọt. Bột ngọt hoặc còn gọi là mì chính ấy. Không cần dùng bột nêm đúng không anh? Không cần, cái này không cần dùng bột nêm. Bởi vì mình nấu cái này là theo cái món của thất truyền đúng không? Thất truyền mà. Thất truyền. Mình sẽ thả lá giang. Lá giang. Lá giang. Đó, Lá giang mới hái bên ngoài hàng xóm. Lá giang mới hái. Lá giang này không phải mua. Lá giang đi xin nhá. Chứ mình, anh em mình là làm biếng mua 3 cái này. Đi xin được là xin, là tiết kiệm là chính. Cho cái lá giang vào một cái là cái mùi nước lèo nó khác liền. Lá giang phải cho trước nha các bạn, để tạo cho một cái hương vị nó chua. Rau thì là cũng thơm lắm á. Thơm chứ. Vị thì là này là vị tuyệt vời nhất của cái món này. Nhưng riêng ngò ôm này ấy, thì là mình cắt khúc đi. Đúng không? Cắt khúc vừa ăn là được. Vừa ăn. Cái mồi tàu này cũng không nên thái nhỏ quá. Thái nhỏ quá là khó. Mình nên thái khúc. Hành lá. Cái củ hành là phải để nguyên, rồi mình sẽ thả vô. Hành lá cũng không nên thái nhỏ, bởi vì thái nhỏ vào cái món này nó sẽ không quyện lẫn được. Hành lá. Đầu thả thì là trước. Thả thì là trước. Rồi còn các cái kia cho vào cùng một lúc. Rồi sẽ cho cái hành vào. Giờ ta sẽ đảo lên. Bắt đầu chúng ta ăn được rồi, chuẩn bị ăn được rồi. Chuẩn bị ăn rồi bạn. Nãy giờ rồi đói quá rồi. Dậy từ 5 giờ sáng rồi. Từ 5 giờ sáng. Ra chợ hai anh em rình mãi mới được cái món này. Vừa mất tiền vừa trở thành như thằng ăn cắp. Ra trước bà bán thịt bò luôn mà. Được tuyệt vời. Bỏ bún vô các bạn ơi. Này nhúng vô ăn tùy mỗi người đúng không? Thích chín thì chín. Thì chín, mà bạn thích ăn tái, đầu thì tái. Cái này sẽ bỏ bún rồi. Mỡ khẩu nhá. Mỡ giòn các bạn, mỡ mà nó giòn. Trong khi chờ đợi mình gắp một chút rau vào đây. Khi ăn với bún này, mình sẽ gắp một chút rau này. Rồi, mình sẽ múc một chút nước. Cái nước này thì mình cũng không nên mà múc nhiều nhé, không nên là cho chặt đầy ngập, để cho vừa thôi, không sắp nước thôi. Cho vừa nước thôi các bạn. Đó, miếng gầu nó chín rồi nè. Miếng gầu nó chín này, chín tái này. Trời, một chùm nhé bác các bạn. Bởi vì mình không phải là dân chuyên nghiệp nên thái luôn dính chùm. Cái này gọi là ai mà ăn kiểu tham á. Này ăn giả chiến mà. Nào, phải ăn kiểu đó. Đây là mình thái vừa dày mà vừa dính đúng không? Vừa dày vừa dính. Nhưng mà vừa dày vừa dính này là để dành cho những người hay ăn nhiều.
Rồi, được rồi, mình sẽ ăn thôi. Ăn rồi. Vừa nước vừa dùng khỏi chấm gì hết á. Khỏi chấm. Khỏi chấm. Không cần chấm nữa. Ok rồi. Rồi chào các bạn nha. Các bạn ủng hộ mình cách subscribe và like, comment video rồi cho mình biết ý kiến của các bạn nha. Ngon quá các bạn ơi.